Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh YouTube Thanh Vân Flower. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta bó một cái bó hướng dương 12 bông nha các bạn. Thì ở đây tôi sẽ sử dụng cái xốp này, hoặc là ngoài ra các bạn cũng có thể không cần sử dụng xốp mà chúng ta dùng những cái cành dài cũng được hết nha các bạn. Ở đây tôi sử dụng xốp thì nó sẽ sắp xếp cái hoa của chúng ta nó được đúng vị trí hơn. Tôi sẽ sử dụng keo sữa, chúng ta dán bông hoa này lên. Bông hoa này chúng ta sẽ để cho một lá hồng và một cái cỏ điểm nha các bạn. Tôi sẽ cắm hoa lên trên cái này. Hoa sau khi chúng ta cắm thì chúng ta được như thế này. Ở đây tôi sẽ trang trí thêm một cái cành lá táo nhá. Tôi sẽ để lên trên này và tôi buộc lại. Đó. Chúng ta đã chuẩn bị xong phần hoa nha. Chúng ta để lên đây. Tiếp theo là tôi sẽ sử dụng giấy. Ở đây hôm nay tôi sẽ sử dụng giấy màu hồng. Ở bên trong tôi sử dụng giấy lưới mắt cáo màu hồng nhạt này, mách màu hồng, giấy này là nó là giấy báo màu hồng nhé. Báo này là báo trơn ạ. Bên ngoài tôi sẽ sử dụng giấy bóng mờ màu hồng. Ở đây tôi sẽ cắt thì nó cũng tương tự như mọi lần nhá. Tôi sẽ cắt là đầu tiên tôi sẽ cắt làm đôi, và một tờ thì tôi sẽ cắt làm 2/3, và một tờ tôi cắt làm 4 luôn. Cái cách cắt này thì tôi sẽ xuyên suốt. Với cái cắt này thì tôi sẽ xuyên suốt trong các cái bó hoa của tôi. Tôi sẽ cắt làm 4 và cắt làm một cái làm 2/3, một cái 1/3. Một tờ như vậy là chúng ta sẽ sử dụng tất cả là 3 tờ giấy. Đây, chúng ta cắt giấy xong, nó sẽ để lên đây. Đầu tiên là chúng ta sẽ sử dụng cái giấy báo này nhé, màu hồng này, chúng ta sẽ gấp như đây. Đây. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng cái giấy lưới mắt cáo này, chúng ta gấp, chúng ta để lên đây. Đó. Tiếp theo là chúng ta sẽ để cái bó hoa của chúng ta lên. Và chúng ta buộc lại. Sau khi chúng ta làm một cái như thế này, rồi này, chúng ta sẽ sử dụng cái giấy mách màu hồng, chúng ta gấp lại hình cánh quạt nhé. Chúng ta cho vào đây. Xong thì đến cái phần giấy mà chúng ta cắt làm 2/3 đấy ạ, chúng ta sẽ gấp chéo như vậy, chúng ta cho lên trên.
tôi sẽ sử dụng các cái giấy mà chúng ta cắt làm tư nó gấp. Xong lượt này thì chúng ta sẽ buộc lại nhé. Còn nếu như các bạn chưa thành thạo ấy thì các bạn có thể mỗi một lớp giấy các bạn sẽ buộc một lần. Đấy, những cái giấy tiếp theo chúng ta làm tương tự như thế. Còn cái tờ giấy này, hai tờ giấy mà chúng ta cắt làm 2/3 rồi thì chúng ta sẽ buộc ở đây và chúng ta cuộn lại nhé. Chủ yếu là để nó tạo ra cái đuôi của cái bó hoa cho nó dài ra thôi các bạn nhé. Đây ạ. Đó, khi chúng ta làm như thế này thì cái đuôi của bó hoa nó sẽ dài ra, trông bó hoa của chúng ta nó sẽ đẹp hơn. Cái này hơi dài quá thì tôi cắt bớt đi. Cuối cùng thì tôi sẽ buộc cái nơ lên đây. Thì nơ ở đây tôi sẽ có thể sử dụng màu, chúng ta có thể sử dụng màu vàng, hoặc ở đây tôi sẽ sử dụng màu hồng. Đó, chúng ta chỉnh này, rồi chúng ta sẽ dán mác vào. Ok này. Đây ạ. Đây là sản phẩm của chúng ta nha. Vừa rồi thì tôi đã hướng dẫn bạn cái cách để chúng ta bó một cái bó hoa hướng dương nha. Đây ạ. Nếu có bất kỳ thắc mắc gì thì bạn hãy comment ở bên dưới, tôi sẽ trả lời các bạn nha. Chúc các bạn có những cái tác phẩm thật là đẹp và các bạn nhớ đăng ký kênh để cập nhật những video mới của chúng tôi nha các bạn. Xin chào tất cả các bạn.